chuẩn bị đáp sân bay Tân Sơn Nhất rồi. Chôn chim. Ôi tôi chết rồi, nó quên mình rồi. Hello, have you seen it? Và hôm nay trong cái clip này mình sẽ quyết định quay cho mọi người xem một chiếc hành trình bay Hà Nội về gặp lại với hai chú mèo Chun và Chim. Chim năm nay là đã được 4 tuổi rồi, nhưng sinh nhật lần thứ 4 của nó mình cũng không được ở bên cạnh. Chun thì mình nuôi được 2 tháng và sau đó bây giờ mình đã xa ra tận 4 tháng rồi, nên mình sợ là nó không thể nhớ mắt mình nữa. Chia sẻ với mọi người có một nhân vật mới. Lên đây quay clip đi. Con này, đây giới thiệu mọi người nhân vật mới. Đấy, sự bây giờ thì mình vừa vui mà cũng vừa hoang mang, bởi vì chưa thực sự chắc chắn là mình đã được về nhà chưa. Vì trước đấy mình cũng có đặt vé rồi, đã xuất vé luôn rồi cơ, nhưng mà xong cuối cùng lại không bay được tại vì Hà Nội chưa mở đường bay. Qua mình đọc báo thì đã thấy có mở đường bay rồi, nên mình hy vọng là 90% mình sẽ trở về nhá. Ok, và bây giờ mình sẽ tiếp tục công cuộc cấp quần áo và hẹn gặp lại mọi người ở sân bay nhá. Chuẩn bị lên đường thôi, bye bye Hà Nội nha. Vâng, và xin giới thiệu với mọi người em họ của mình, Minh Thành. Hôm nay thì thời tiết Hà Nội âm u và mưa, trông rất là buồn, đúng là ngày chia tay. Đã đến sân bay rồi, ôi lâu lắm mới thấy được cái cảnh này. Ở sân bay Nội Bài hôm nay thì vắng tanh, không một bóng người. Và người bạn đi cùng trên chuyến bay của mình ngày hôm nay đó chính là nữ ca sĩ của giới trẻ Trần Huyền My. Và xong hồi kiểm tra các giấy tờ thì mình cũng những con đường, con phố ở Sài Gòn, trời ơi, đã rất là lâu rồi. Và việc đầu tiên trước khi trở về nhà là mình sẽ đi mua hoa. Chị về đến nhà rồi các bác ơi. Chun, chim, chim ơi, chim. Ôi, chim ơi, ai đấy? Không nhớ à chim? Chim. Ôi chim vô cảm rồi. Chim ơi. Ôi tôi chết rồi, nó quên mình rồi. Ôi chết rồi. Chim. Chết trời, quên rồi. Chim ơi. Chắc chim này nó trầm tính ý à? Chú
chim và gương mặt vẫn chưa hết bỡ ngỡ. Tôi không tin tình em, dễ yêu rồi dễ quên nhau mất rồi. Đã thế nay tình tôi đành thôi, không còn nhớ đến ai. Như kiểu không tin được nổi là chim ơi, có ở nhà tôi không? Hả ông? Bảo còn nhớ mình không ấy? Ôi cái rừng cây của tôi vườn cây thơ mộng ngày nào bây giờ sau 4 tháng nó đã như một khu rừng rậm rồi. Ôi cho các bạn xem. Wow thật sự khủng khiếp. Bây giờ mấy ngày nữa mình sẽ phải ở đây làm vườn, thu dọn lại cho cái rừng rậm này. Hello mọi người, và cuối cùng sau 4 tháng thì mình đã được trở về nhà. Về cùng những chú mèo không nhớ mình. Mình vẫn vừa chưa thể tin được là mình đã được về nhà. Như kiểu là mình chưa hề đi, nó vẫn rất là quen thuộc. Cái sofa hay là cái rèm của mình đều bị thủ phạm này cào nát. Chính là nó các bạn ạ. Ôi nó to lắm luôn ấy. Ngồi đây nhờ tí nữa. Ok, và bây giờ thì mình sẽ bắt đầu công cuộc đầu tiên, refresh lại cho ngôi nhà của mình, đó chính là cắm hoa. Bạn quên mình thật đấy chim. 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 Thanh niên này cứ tưởng là không nhớ mình, nhưng mà lúc mình về thì nó lại chạy ra đầu tiên. Nghiền vẫn béo nhưng chân vẫn ngắn như ngày nào. Này bạn nhìn đến tí này, có tí cái chân này. Ok, và bây giờ thì sẽ cắm hoa. Ôi vui quá. Ok, và thế là mình đã răng hoa kín cả nhà mình luôn. Phải có một cái hoa ở nhà nhìn cho nó có sức sống các bạn ạ. Ngày chỉ về nhà của mình đã cuối cùng là thành công tốt đẹp. Hẹn gặp lại mọi người trong những tập phim tiếp theo nhá. Bye bye.